Có những hành trình không đo bằng cây số và bằng những khoảng khắc khiến ta nín thở. Rời xa sự nhộn nhịp của thành phố Sydney, chúng tôi bắt đầu chuyến hành trình viễn du về phía bờ Tây của nước Úc, nơi những sa mạc đá vôi cổ xưa kể câu chuyện hàng triệu năm, nơi những đồi cát trắng xóa nối dài đến tận chân trời. Đi xuyên qua những mảng màu không tưởng của thiên nhiên, đây không chỉ là một chuyến đi, đây là hành trình tìm về tự do, một chiếc xe, một cung đường và cả một bầu trời Tây Úc bao la. Khởi hành từ Sydney, từ bờ Đông sang bờ Tây. Chuyến hành trình check-in của bọn mình lần này hoàn toàn bằng tự động, từ lấy vé đến ký gửi hành lý. Và chuyến hành trình này kéo dài đến 5 tiếng, tương đương với chặng hành trình từ Việt Nam bay đến nước Nhật Bản. Tiểu bang Tây Úc là một trong những tiểu bang lớn nhất của nước Úc. Sân bay này khá là đẹp ha. Mình thấy là hiện đại hơn so với sân bay của Sydney. Bây giờ thì mình đón taxi để đi nhận xe, cũng gần đây thôi, chỉ khoảng 10 phút. Và đồng hành với chuyến đi của bọn mình là chiếc xe motorhome, một căn nhà di động có đầy đủ tiện nghi ở bên trong, bao gồm giường ngủ, bếp, toilet, tủ lạnh, và phía sau bên hông xe còn có cả lò nướng barbecue. Khi mướn xe thì ở đây là những cái đồ của khách hàng, họ mướn xe xong họ bỏ quên trên xe, người ta thu lại, ta để trên đây và cho mình, những người khách hàng mình muốn lấy gì lấy miễn phí luôn. So với chuyến hành trình New Zealand thì chiếc xe này hiện đại hơn rất nhiều và có cả một mái che di động phía bên ngoài để cho mình cắm trại. Chị là Việt. Chị Việt là Việt. Đây là cái TV. So good? Yeah. Okay, good. Thank you. Thank you. Have a good day. Đây là cái toilet, hơi chật các quý vị ha. Đó. Đây cũng có đầy đủ hết. Đây. Nhưng mà mình được cái là mình đi ra thẳng cái chỗ lái luôn. Chảo nồi. Có hệ thống lock hết. Nè cái bàn nè. Cái hệ thống ốc này nó tốt hơn cái xe kia ha. Xe kia. Dây không à. Ồ, có lock nữa nè. Có microwave. Có microwave ngon rồi đó. Và cây số chỉ mới 33.000 cây số thôi. Và cái cần đây là cái cần số nằm trên đây luôn. Đó, như là chân mình không có làm gì hết, bên đây không có gì hết. Đó, hiện đại nè. Kết nối hệ thống dẫn đường 360 nè, thấy hết toàn bộ xung quanh luôn. Hiện đại ghê luôn. Và chúng tôi tới một khu trung tâm mua sắm gần đó để ăn trưa. Tiếp theo, chúng tôi đi siêu thị để mua thức ăn cho một chuyến hành trình dài ngày trên xe. Đây là xe của mình nè, dài chà bá lửa luôn. Đây là một điểm dừng chân dọc đường đi. Điểm này thì mình cũng không ấn tượng lắm nên mình cũng không nhớ tên. Đây chắc có trận cháy rừng nè.
The Pinnacles. Đây là một trong những kỳ quan thiên nhiên kỳ lạ và nổi tiếng tại bang Tây Úc. Những cục đá có tuổi đời từ 25 đến 30 ngàn năm được nhào nặn bởi bàn tay thiên nhiên và có độ cao từ 3,5 tới 5 mét. Với hàng nghìn hòn đá đã tạo nên một cảnh quan như một hành tinh nào đó trong câu chuyện khoa học viễn tưởng. Cái đẹp đó. Và chúng tôi cũng quyết định ngắm hoàng hôn tuyệt đẹp ở nơi đây. Bây giờ thì mình đã tới một cái campsite. Đây là campsite giữa rừng quý vị ha, miễn phí ha. Bây giờ thì mình bỏ hóa chất vô ha. Đây là một loại hóa chất sinh học để làm tan chất thải, bao gồm cả giấy vệ sinh và khử mùi. Nó biến mọi thứ thành chất lỏng và rất dễ vệ sinh. Thấy dọc bên đường có những cái cây nằm nghiêng đó không? Do vùng này thường xuyên có những cơn bão lớn. Và tại đây có một cái cây khá là đặc biệt. Thay vì mọc thẳng đứng thì nó lại nằm rạp trên mặt đất. Chính vì vậy, nó đã trở thành một địa điểm thu hút khách du lịch nổi tiếng cho những ai khi đi qua cung đường này. Và nó có tên là Leaning Tree, cây nằm nghiêng. Giới thiệu quý vị, đây là một cái rừng dưa nè, dưa dại mọc ngoài đường nè. Đó, mọc mà quá trời luôn, rừng dưa dại không ai hái luôn. Đó, quá trời luôn. Mọc nguyên dãy ngoài đường luôn. Này cái gì á nè. Và sau 2 ngày lái xe thì cuối cùng thì mình cũng đến một địa điểm cực kỳ nổi tiếng. Điều đặc biệt của hồ này có mặt nước màu hồng và nó có tên là Pink Lake, hồ phấn hồng. Nó đặc biệt có một những cái khoáng chất làm cho cái hồ nó có một cái màu hồng.
và đường đi thì cũng khá là khó đi quý vị ha, cho nên nó không có đông, là vì đi hơn 700 cây số từ Perth mới tới nơi này. Đó là trên đường đi thì cảnh sắc thì cũng chính giữa cái đoạn không có gì đặc biệt hết, chỉ có duy nhất cái hồ này thôi, cho nên là không phải ai cũng có thể đi nổi, lái một hành trình khá là dài. Tới cái Kalbarri National Park quý vị ha. Đây bây giờ thì và mình bấm cái phí 17 đô. Tự mua vé, không có ai ở đây quản lý hết, nhưng mà tự giác thôi. Kalbarri Skywalk là một kiệt tác kiến trúc và là điểm tham quan đẳng cấp thế giới, được thiết kế với sàn đi bộ vượt ra khỏi vách đá hẻm núi, vươn ra dài 25 mét. Từ hành lang này, quý vị có thể phóng tầm mắt nhìn xuống thung lũng tuyệt đẹp, cùng với những vách đá dựng đứng sừng sững dọc hai bên. Cây cầu mang đến cho quý vị cảm giác hồi hộp vì hình dáng vươn ra khỏi vách núi của nó, và đồng thời cũng mang đến cho quý vị sự ngỡ ngàng bởi sự hùng vĩ của thung lũng ở phía dưới. Bây giờ thì mình sẽ qua cái Nature Window quý vị ha. Một cái cảm giác là mình thấy rằng là 17 đô vào cửa cho hai người quá rẻ quý vị ha. So với Sydney là tất nhiên là mình nghĩ là ít nhất phải vài chục đô. Chỉ có cái địa điểm nó bất lợi là nó quá xa, mình phải lái xe rất là nhiều, mấy trăm cây số để tới nơi đây, nhưng cái đầu tư của nó rất là hoành tráng, rất là công phu quý vị ha. Và ở đây có rất nhiều điểm để cho mình tham quan từ 2 tới 4 tiếng. Do thời gian có hạn cho nên bọn mình chỉ đi cái Nature Window. Bọn mình cũng không đủ sức khám phá hết thung lũng này bằng đường đi bộ. Mời quý vị hãy cùng mình khám phá bằng drone nhé. Chưa? Okay, let's go.
Trên đường quay trở lại Perth, chúng mình đi qua rất nhiều những cung đường có bờ biển tuyệt đẹp như thế này. Mình dừng ở đây để ngắm hoàng hôn, nhưng mà bây giờ mây nó che hết rồi, chỉ tận hưởng thôi. Mình không biết là nó có cho đậu qua đêm ở đây không, nhưng mà thấy không có cấm gì hết, không có book camping gì hết. Tới đâu bà đâu nghỉ đó, có đồ ăn có đồ nấu hết rồi, nên cũng không lo lắng. Bây giờ không có cái chỗ nào free camping. Không biết nó cho đậu qua đêm ở đây hay không, là thấy nhiều xe người ta đậu nè. Đó. Rồi, không cho đậu rồi. Cảnh hoàng hôn nè. Đẹp quá. Chúng tôi đi trong vô định, không sóng điện thoại, không internet, và quyết định dừng ở một điểm dừng chân dọc đường đi. Giờ thì chuẩn bị ngủ thôi. Bây giờ thì ở đây không có sóng điện thoại, không có tìm được cái không sai nào quý vị ha. Bây giờ không có sóng cho nên là cứ bà đâu ngủ đó thôi. Chiều giờ lái xe mấy tiếng mà đuối. Ngày mai cũng là một ngày hành trình dài. Chắc là phải lái khoảng 6 tiếng về lại Perth. Có lẽ do Perth quá rộng lớn, đất rộng người thưa, nên quy định ở đây cũng không chặt chẽ như ở Sydney. Chúng tôi nghỉ qua đêm mà không gặp vấn đề gì, cũng không bị cảnh sát hỏi thăm. Đêm hôm qua trời khá lạnh và đã đóng một lớp băng mỏng mà mình phải mở máy để sưởi kính lái trước khi lên đường. Sáng mình là phở gà, phở bò ăn liền như lại trứng, đào. Mình tranh thủ lái xe để kịp đón bình minh ở hồ Pingley. Cũng được cái cảnh nè. Dậy sớm để đón bình minh ở hồ Pingley là một quyết định tuyệt vời. Mặt trời lấp ló giữa chân trời và mặt nước hồ ánh lên một màu đỏ tươi. Cả không gian dường như tĩnh lặng nín thở trước vẻ đẹp lung linh của mặt hồ giữa ánh nắng mặt trời. Lobster shark. Chúng tôi dừng chân trải nghiệm món tôm hùm nổi tiếng của quán này ở đây.
Thì lobster to, lobster, tôm, tôm hùm nó bỏ lên bánh mì, có mấy cái rau thơm nè, ngon quá ngon luôn. Rồi có cái nước sốt lên, vị rất là ngon. Và có thêm cái phần chip, phần khoai chiên. Này súp kem, nó cũng rất là ngon quý vị ha. Đồ ăn ở đây tuyệt vời luôn quý vị ha, đây là nên đi. Đây là một trong những cái mình đánh giá đồ ăn mắc nhưng mà nó rất là ngon. Hai vợ chồng hết hơn 70 đô, có nghĩa là hai phần mỗi phần khoảng 35 đô ha. Không rẻ nhưng mà đáng với đồng tiền bát gạo. Lake Tatis 30 phút. Đây là những cái đá trầm tích gọi là stromatolite. Quý vị thấy trước mắt mình đó, những cái đá này nó có hình tròn, những cái cục hình tròn đây nè, gọi là stromatolite ha quý vị ha. Đây là nó có cái cuộc sống. Đây là một trong những gọi là đá hóa thạch. Nó có tuổi đời rất là cao ha, khoảng 3,5 tỷ năm. Nó là từ sơ khai của trái đất đó quý vị. Cái này là do những cái con vi khuẩn á, nó tạo thành trong quá trình quang hợp á, thì nó tích lũy thành những cái lớp trầm tích ha, nó tích lũy thành nhiều những cái lớp trầm tích và nó sẽ tạo thành những hòn đá tròn tròn như thế này nè, gọi là stromatolite. Đây là một trong những cái đặc điểm rất hiếm trên trái đất còn sót lại, nó còn sống cho tới ngày nay. Nghĩa là hầu hết những cái vi khuẩn này kia cổ xưa đều đã biến mất ha quý vị ha, nhưng mà nó vẫn còn cho tới ngày hôm nay. Cái hồ này thì mình thấy là cũng không có gì đặc biệt, nhưng mà nó đặc biệt là do những cái sinh vật sống tạo thành những cái đá gọi là đá hóa thạch stromatolite. Đây những cái đá đã hư rồi nhưng còn nguyên vẹn, nó phải vậy nè đó. Và những sinh vật này đã đóng góp rất lớn trong quá trình hình thành oxy ở trái đất trong thời kỳ cổ đại. Nó đại dương mà. இல்லைன்னா அப்படி போயிட்டு வருமா? Đây là phải bỏ kiến rồi. Hello, ngày hôm nay thì mình đi chơi cái đồi cát, đi trượt cát. Hả? Trắng nó mịn quá trời luôn nè. Mịn như muối luôn á. Điều đặc biệt đồi cát làm mình thích thú là cát ở đây rất trắng và mịn màng. Trên mập á sao xuống lẻo á. Đẩy tay, phải đẩy nữa, lấy tay đẩy liên tục á.
Chuyến hành trình xuôi theo bờ biển phía Bắc để lại rất nhiều ấn tượng cho bọn mình. Xin hẹn gặp lại quý vị trong phần tiếp theo, xuôi theo bờ biển tuyệt đẹp ở phía Nam. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.